Quốc Khánh đi du lịch vui lắm. Cháu gái nhỏ đột nhiên chỉ vào vòng tay vàng của tớ. Dì nhỏ ơi, khi nào dì mất, cái này cho cháu được không? Tớ cười trêu nó. Tất nhiên là được rồi. Nhưng nó nghe xong lại phấn khích hẳn. Vậy giờ dì cho cháu luôn đi. Ông ngoại với mẹ bảo hôm nay xử dì luôn đó. Tớ hết cười nổi luôn. Diêu Diêu, ông ngoại thật sự nói vậy hả? Cháu gái nhỏ. Dĩ nhiên là thật. Ông ngoại còn bảo chỉ cần dì mất, đồ của dì sẽ thuộc về tụi cháu hết. Thường ngày thì tớ chắc chắn nghĩ trẻ con nói đùa thôi. Nhưng mấy hôm nay bố tớ lạ lắm. Bố đột nhiên rủ tớ đi du lịch cùng. Trên đường cứ hỏi tớ đủ thứ. Quan trọng nhất là vừa nãy bố còn nhìn tớ với ánh mắt kỳ lạ, làm tớ thấy khó chịu lắm. Trong lòng lo lắng, tớ quyết định dẫn Diêu Diêu về nhà nghỉ trước. Thấy tớ về, bố tớ ngạc nhiên lắm. Sao về sớm thế? Đi dạo mệt quá. Về nghỉ chút. Bố tớ đưa tớ một chai nước. Khát rồi hả, uống chút nước đi. Tớ nhìn chai nước đã mở nắp trước mặt, nghi ngờ bên trong có gì đó lạ. Thôi bố ơi, con chỉ muốn ngủ chút. Bố với mọi người uống đi. Nói xong, tớ vội về phòng đóng cửa lại. Nhưng bố tớ vẫn không bỏ cuộc. Đứng ngoài cửa hỏi, con không thích uống cái này nhất sao? Tớ giả vờ không nghe. Đợi bố đi khỏi mới thở phào. Chẳng lẽ bố thật sự muốn làm gì tớ sao? Nhưng dọc đường bố cũng đưa tớ nước mấy lần rồi. Nếu bố muốn hại tớ, chắc tớ đã gặp chuyện từ lâu. Tớ suy nghĩ mãi, cho đến khi chị họ gọi tớ ăn tối. Tớ đắn đo mãi, cuối cùng vẫn bước ra khỏi phòng. Nhưng lần này tớ ngồi vào chỗ chị họ, đề phòng ai đó động tay động chân vào đồ ăn. Bữa tối hôm đó yên bình lạ thường. Tớ chẳng thấy chị họ hay bố có gì lạ. Tớ bắt đầu nghĩ mình tưởng tượng quá rồi. Chỉ vì lời một đứa bé 5 tuổi, chẳng lẽ lại đi nghi ngờ bố ruột mình. Sáng hôm sau, bố đến giục tớ rửa mặt nhanh lên. Đi leo núi Thiên Môn nào. Xong xuôi đâu đấy, bố lại mang bữa sáng ra cho tớ. Không hiểu sao, nhìn bánh mì với sữa trên bàn, tớ có linh cảm không lành. Thế là tớ từ chối luôn. Hôm nay con không đói lắm. Không ăn đâu. Bố tớ quýnh lên, không được. Con phải ăn. Tớ chỉ không muốn ăn sáng thôi. Đâu đến mức nổi giận thế chứ. Nhận ra mình hơi quá. Bố cười xuề xòa, bố lo cho con thôi. Không ăn sáng lấy đâu sức leo núi. Đúng lúc này, tớ thấy Diêu Diêu gần đó. Tớ nảy ra ý tưởng, nhanh tay xé miếng bánh mì, nhét vào miệng Diêu Diêu. Trước khi bố và chị họ kịp phản ứng, chị họ hoảng loạn, xông tới móc bánh trong miệng Diêu Diêu ra. Xong xuôi, chị quát, sao em cho Diêu Diêu ăn cái này được? Chẳng lẽ bánh này chỉ mình em ăn được thôi sao? Chị họ ngẩn ra, nhưng nhanh chóng dịu giọng, trẻ con, ăn mấy thứ này không tốt. Tớ tiện tay vứt luôn bữa sáng vào thùng rác. Diêu Diêu không ăn, thì em cũng không ăn, dù có ngốc nghếch. Tớ cũng thấy có gì đó không ổn. Chị họ liếc bố tớ một cái, rồi cười bảo, nếu Tiểu Hàn không muốn ăn, thì thôi vậy. Bố đành chịu, chị con đã nói vậy. Bố cũng chẳng ép nữa. Khi nói mấy lời này, bố như một ông bố bị tổn thương sâu sắc. Tớ bỗng thấy hơi áy náy, nghi ngờ mình xem tiểu thuyết trinh thám nhiều quá. Toàn nghi ngờ bố mình. Lên xe buýt đi Thiên Minh Sơn, tớ phát hiện Diêu Diêu không có trên xe. Tớ thắc mắc hỏi chị họ, Diêu Diêu đâu rồi? Diêu Diêu hơi mệt trong người, chị để chủ nhà nghỉ trông giúp một ngày. Chị họ vốn rất quý con bé, con cái cưng của chị mà, sao lại yên tâm để nó ở lại nhà nghỉ vậy? Thấy tớ nghi ngờ, chị họ giải thích, đi du lịch nước ngoài khó lắm, đừng để trẻ con làm lỡ chuyến đi. Chị nói cũng có lý. Tớ không hỏi thêm nữa. Sau một tiếng lắc lư trên xe buýt, tụi tớ đến chân núi Thiên Minh. Nghe nói vài tháng trước đây ít khách lắm, nhưng từ khi núi nổi tiếng nhờ tin hát, ngày càng đông người đến check-in. Tớ tò mò, tin gì vậy nhỉ? Sao tớ chưa nghe bao giờ? Nhưng bố tớ cũng không rõ. Tớ đành thôi không hỏi. Sau một hồi cố gắng, ba người tụi tớ lên tới đỉnh, chụp ảnh kỷ niệm ở đây đi. Bao năm rồi, hai bố con mình chưa có tấm ảnh chung nào. Tớ cảm động lắm. Dù sao từ khi mẹ mất năm nay, bố là người thân duy nhất của tớ.
Thậm chí chuyến đi này cũng là để hai bố con gần gũi hơn. Chị họ xung phong chụp ảnh cho tụi tớ, nhưng chị chụp mấy tấm vẫn không ưng. Bố gợi ý qua vách đá nhỏ bên cạnh chụp. Chị họ thấy hay, nhưng tớ hơi lo. Chỗ đó không nguy hiểm quá sao? Chị họ trấn an ngay. Không sao, cẩn thận chút là được. Bố cũng động viên. Con người phải mạo hiểm chút chứ. Tớ đành lấy hết can đảm, cùng bố đứng lên vách đá. Chị họ vừa chụp vừa bảo tớ tạo dáng. Không để ý lúc nào, tớ đã đứng sát mép vách đá. Phát hiện ra, tớ vội lùi nửa bước. Nhắc bố, cẩn thận chút nha. Nhưng bố lại đẩy tớ một cái. May mà tớ né kịp, làm bố trượt tay. Nhưng bố lại sắp rơi xuống. Bố vội cầu cứu, Tiểu Hàn, cứu bố với. Nhưng tớ sức yếu. Dù cố kéo bố vẫn trượt xuống từ từ. Tớ hét to cầu cứu. Mau cứu bố tôi với. Tôi giữ không nổi nữa. Bố nghe tớ kêu, cũng gào lên, tôi không muốn. Chết đâu, cứu với. May sao chị họ và khách du lịch chạy tới, cùng nhau kéo bố tớ lên. Một người hỏi, mấy người chụp ảnh thì chụp, ra mép làm gì? Chỗ này nguy hiểm lắm. Bạn anh ta cảm thán, đúng vậy. Lần trước có cô gái ngã chết ở đây. Dưới kia còn vết máu kia. Tớ nhìn xuống dưới, quả nhiên thấy vết máu khô trên tảng đá. Nghĩ đến hành động của bố, tớ không nhịn được hỏi, bố, vừa nãy bố sao vậy? Bố vội giải thích, bố chỉ muốn tạo dáng đẹp chút, không để ý con đứng sau nên. Tớ thở dài, lần sau bố cẩn thận nha. Sau vụ này, tụi tớ chẳng còn tâm trạng ngắm cảnh. Quyết định về luôn. Bố tớ thấy áy náy. Tớ an ủi, kỳ nghỉ mới bắt đầu mà, còn nhiều dịp chơi sau. Nhưng vụ đó làm bố tớ sợ hãi. 2 ngày sau bố không chịu ra ngoài, để bố vui lên. Tớ mua một dây chuyền vàng to tặng bố. Quả nhiên hôm sau, bố cùng tớ và chị họ ra biển chơi, còn dẫn cả Diêu Diêu theo. Chị họ thuê một chiếc cano. Tiểu Hàn, lên đi, chị chở em chơi chút. Tớ hơi lưỡng lự, cái này hình như nguy hiểm. Bố đưa tớ áo phao, không sao, có đồ bảo hộ rồi. Không biết bơi cũng chẳng vấn đề, nhưng cano vừa chạy một lúc, chị họ đột nhiên tăng tốc. Tớ sợ hãi hét, chị ơi, chậm lại chút. Nhưng chị như không nghe thấy, còn chạy nhanh hơn. Đến một khúc quá gấp, tớ bị hất văng xuống nước. May mà có áo phao, chỉ cần đợi cứu hộ là ổn. Nhưng tớ thấy mình chìm dần. Áo phao này bị xì hơi mất rồi, không đỡ nổi sức nặng của tớ. Tớ nhìn thấy chị họ đứng trên bờ, đang cười nhìn về phía tớ. Đang đứng trên bờ cười với tớ. Tớ rơi xuống nước rồi mà, sao họ không gọi người cứu tớ vậy? Thế là tớ hít một hơi thật sâu, bơi thẳng về phía bờ luôn. May quá, tớ mới học bơi gần đây, không thì toi thật luôn đó. Thấy tớ bình an lên bờ, bố và chị họ ngạc nhiên lắm luôn. Tớ quay sang hỏi chị họ, sao chị lại hất em xuống nước vậy? Chị họ khóc, chị xin lỗi. Chị không cố ý đâu mà. Em tha thứ cho chị nha, được không? Miệng thì xin lỗi tớ rồi rít, nhưng quay đầu chạy về đi mất. Bố tớ thì quay sang mắng, chị con đâu cố ý. Con làm gì mà căng thẳng vậy hả? Nói xong bố chạy theo chị họ luôn. Tớ bực mình quá, ngồi phịch xuống bãi cát luôn. Đúng lúc đó Diêu Diêu bước tới. Dì nhỏ ơi, dì làm gì vậy? Nó còn đưa tớ một cây kem mát lạnh, làm tớ vui lên được chút xíu. Đột nhiên Diêu Diêu nhìn vòng tay của tớ. Dì nhỏ, sao dì chưa mất vậy? Bao giờ mới cho cháu cái này đây? Tớ cười gượng gạo. Diêu Diêu biết mất là gì không nào? Cháu không biết, nhưng ông ngoại bảo dì chạy không thoát đâu. Tớ giật mình hoảng hốt, không tin nổi bố lại nói vậy. Diêu Diêu thấy tớ ngờ vực, lại bảo thêm, mẹ bảo phải giữ bí mật với dì. Dì đừng mách mẹ cháu nha. Cháu kể cho dì rồi đó. Lúc này tớ sợ thật sự luôn. Bố và chị họ thật sự muốn làm gì tớ sao? Nhưng vì lý do gì chứ? Để lấy tài sản mẹ để lại cho tớ hả? Dù là gì đi nữa, tớ phải chuồn khỏi đây thật nhanh. Sau khi nhờ ông chủ tiệm trông Diêu Diêu, tớ vội vàng chạy về nhà nghỉ.
chuẩn bị mua vé máy bay về nước, nhưng lục tung lên vẫn không thấy giấy tờ đâu. Chẳng lẽ bổ giấu giấy tờ để tớ không chạy được? Tớ càng thêm hoảng loạn. Chẳng biết làm sao bây giờ. Đúng lúc này, sau lưng tớ, đột nhiên vang lên tiếng bố, Tiểu Hàn. Con tìm gì vậy?